melted. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Love, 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 love. So đang và nói rằng hoa đến thì hoa phải nở và gái đến thì quấy phải sang sông. Hôm nay được sự đồng lòng nhà trai nhà gái kết hồng trời cho, tình yêu luôn là món quà vô giá nhất tạo hóa đã dành tặng cho loài người chúng ta. Và chính nhờ tình yêu mà đôi bạn trẻ Hồng Nhung cùng Văn Trực đã gặp nhau trên một con đường đầy nắng để rồi với ánh mắt nụ cười thân thương của Hồng Nhung đã chiếm trọn trái tim của Văn Trực. Và rồi anh về, anh đếm sao trời, em đây kết tóc ở đời với anh. Và ngày hôm nay có thể nói là ngày đẹp nhất trong năm, lý tưởng nhất trong tháng, tuyệt vời nhất trong tuần, được sự nhất trí của chính quyền địa phương, được sự đồng tình của hai bên dòng tộc, đặc
đặc biệt là sự trao gửi của hai trái tim. Chúng tôi vô cùng hạnh phúc, vô cùng vinh dự khi được tổ chức buổi lễ vu quy cho đôi bạn trẻ Hồng Nhung của Văn Trực. Sự hiện diện của tất cả quý vị ngày hôm nay là niềm vui bất tận đối với gia đình chúng tôi, cũng là lời chúc phúc chân thành của quý vị dành cho đôi đen tăng Tân Lang và Tân Gia Nữ. Và ngay phút này đây, xin tất cả quý vị hãy dành những tràng pháo tay thật nồng nhiệt, thân thương để buổi lễ vu quy của đôi bạn trẻ Hồng Nhung cùng Văn Trực xin được chính thức bắt đầu. Hãy cứ bắt bên gánh cửa hoa của gia đình để chúng ta chào đón cặp đôi hạnh phúc đẹp nhất dạng người nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đó là cô dâu Hồng Nhung sẽ sánh bước bên chú rể Văn Trực sau mắt đến tất cả quý vị khách quý thân yêu. Và tất cả quý vị khách quý nơi này, chúng ta hãy dành những tràng pháo tay thanh cho lời chúc phúc chân thành nhất đến cho cô dâu Hồng Nhung cùng chú rể Văn Trực. Buổi sớm mai khi thức dậy, trước nói rằng hãy yêu anh và mẹ. Bài hát mới dành tặng cho đôi bạn trẻ Hồng Nhung cùng Văn Trực. Chúng ta trên chặng đường của tình yêu có những chông gai, có nhiều khó khăn, nhưng hy vọng rằng hai bạn sẽ luôn cầm chắc tay nhau để bước qua mọi khó khăn ấy, để cùng dựng xây lên một ngôi nhà mang tên hạnh phúc. Kính thưa quý vị, để có một ngày hạnh phúc trọn đại hôm nay, chúng ta không thể quên sự hy sinh âm thầm của những bậc sinh thành. Và ngay phút này chúng tôi xin trọng kính mời ông Đỗ Văn Xét, đó là chủ của buổi hôn tiệc hôn ngày hôm nay, sẽ bước lên sân khấu ra mắt đến tất cả quý vị và gửi đến tất cả quý vị những tâm tư, những tình cảm của gia đình chúng tôi đến tất cả quý vị khi đã về đây chung vui. Xin được mời ông Đỗ Văn Xét, chủ hôn của buổi tiệc hôm nay, bước lên sân khấu ra mắt đến tất cả quý vị khách quý thân yêu. Kính thưa quý vị, để đáp lại tình yêu quý vị đã về đây chung vui cùng gia đình, thì ngay phút đấy đây thì cúc chung đến của đêm ba thì cô dâu và chú rể và gia đình chúng ta sẽ cúi chào đến tất cả quý vị khách quý này. Và tất cả quý vị có mặt nơi đây, chúng ta sẽ dành một tràng pháo tay thay cho lời chúc phúc đến gia đình và đến với hai bạn trẻ trong buổi tiệc hôm nay. 1, 2, 3. Bằng tất cả tình yêu mà tất cả quý vị đã về đây chung vui cùng gia đình để mang những lời chúc phúc tốt đẹp nhất đến với gia đình chúng tôi. Chính vì thế, ngay phút này đây, tôi trân trọng kính mời ông Đỗ Văn Xét là chủ hôn của buổi tiệc hôm nay sẽ thay mặt cho gia đình chúng tôi gửi gắm đến tất cả quý vị những tâm tư, những tình cảm, những lời nói chân thành nhất. Xin mời ông. Chúc là để tổ chức cho để vui cho con Đỗ Thị Hồng Nhung, mà cũng có cô bác anh chị và em cháu dễ đến đây để dùng ly rượu chén trà, gọi là tình nghĩa tròn xóm và dòng họ nội ngoại đúng không? Cảm ơn. Còn thay mặt tất cả quý vị đến đây, xin được cảm ơn những lời nói chân thành của gia đình và xin được gửi đến cô dâu chú rể lời chúc mừng tốt đẹp nhất, kính chúc cho chú rể cô dâu trăm năm hạnh phúc bên nhau bằng đầu, và đào lòng sẽ sinh một cháu trai giống ba Trực, một gái đẹp trai đan tài, và thứ hai sẽ sinh một bé gái tuyệt vời giống mẹ Nhung, một cái không có lời nào phải chê. Chúc cho hạnh phúc tràn trề, chúc cho hai bạn mãi kề bên nhau và chúc cho chồng mãi gần cao, chúc cho con cháu sau này ấm no, và chúc cho tất cả mọi người hôm nay ai cũng có được nụ cười trên bờ môi. Và xin được cảm ơn ông bà chủ hôn rất nhiều, và bây giờ xin được mời Trực và Nhung sẽ đứng lại sân khấu đây một chút, ná lại đây một chút. Xin mời ông bà tiến giúp ạ. Hôm nay phỏng vấn hai em trước, sẽ có một chặng đường tình yêu vất vả. Anh hôm nay anh nhìn này, anh cũng thấy là chú rể là phải đi một chặng đường rất là xa đúng không? Để đến đây chắc phải hết phải 3 lít xăng đấy ạ. Từ Định Quán lúc này nếu đi xe máy thì... Nhưng mà trên tất cả là tình yêu của hai em bạn đã vượt qua tất cả để đến với nhau. Bây giờ thì cảm xúc của Trực thế nào? Anh có thể biết được không? Bởi vì... người Cần Giờ ở đây rất thật lòng, chân tình, muốn được lắng nghe lời nói từ người Định Quán. Tức nghe, có thể là em đã từng nói với Nhung những lời ngọt ngào tuyệt vời nhất rồi, và Nhung đã cảm nhận được điều ấy. Và ngay phút đây thì em có thể nói những lời ngọt ngào ấy
trước mặt mọi người để cho mọi người thấy rằng tình yêu của em vượt qua mọi khoảng cách, mọi không gian để đến được với Nhung. Chứ để nói là tôi yêu Nhung và yêu đất Cần Giờ này như chính dòng máu của tôi, như chính trái tim của tôi. Và để nói không bằng hành động, ngay phút này đây thì Trực sẽ dành cho Nhung một nụ hôn nồng thắm. Người ta nói là yêu nhau thì trong sáng, hôn nhau thì trong tối. Nhưng mà hôm nay thì chúng ta đã là người của nhau rồi. Vì thế chúng ta yêu nhau trong sáng và hôn nhau trong sáng luôn. Bây giờ thì hãy ngước mắt về nhau đi Nhung. Rồi, tự tin đi, chứ bao giờ anh thấy sao được bối rối lên. Và bất ngờ quá hả? Anh nói rồi, em lấy được vợ còn hạnh phúc hơn là chúng vé số luôn. Bất ngờ hơn chúng vé số chứ như thế hả? Cái làng thang MC một nụ hôn nồng cháy sẽ dành tặng cho tất cả quý vị. Đó là thay cho lời cảm ơn của quý vị về đây chung vui cùng với hai em thôi. Anh làm cho hai bất ngờ. Bây giờ là hôn ở đâu đó là quyền của hai em, chứ anh làm sao anh biết được. Có những chỗ mà anh không có thể biết được mà. Bây giờ quan trọng là má trái thì có bé gái, má phải có bé trai. Và một nụ hôn bờ môi là cuộc đời nữa mà. Sẽ cho một bé trai và một bé gái. Đấy. Rồi, chuẩn bị từ từ, không được manh động ơi. Giời ơi, Trực manh động quá Trực ơi. Từ từ. Quý ông bà, cô bác, chúng ta hãy ngước mắt về sân khấu. Nhìn ai đã yêu và trải qua yêu hãy học đồng và làm theo tấm gương này. Còn những các cháu thiếu nhi thì chỉ được nhìn không được học đồng. Bây giờ tôi đến ba, chúng ta dồn một tiếng thật lớn cho Trực dành cho Nhung một nụ hôn nồng cháy nhá. Quý vị cùng vỗ tay nhá. 1, 2, 3. Có hiệp 1, hiệp 2, bây giờ mới hết hiệp 1 thôi. Còn chưa có bù giờ nhá, chuẩn bị ạ. Chuẩn bị chúng ta cho tôi một tí thật lớn ạ. 1, 2, 3. Và cảm ơn được không? Cảm ơn chúc hai em trong năm mình khúc về nhau bằng đầu. Và ngày nào cũng là ngày này không quên như thế này. Chúc hai em điểm gì ra đây nhất, xin được mời hai em. Đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp
nếu xanh được kết là mày. Rồi mình xin khóm phúc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Cúp leo lý tưởng của anh và của em. Cúp leo lý tưởng của anh và của em. Cúp leo lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Cúp leo lý tưởng của anh và của em. Tình mình không chắc sẽ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiên. Tình nghèo hai đứa mà chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tú leo tình. Đời mình đẹp mãi có em và anh. Đời mình đẹp mãi với tú leo tranh.
là cô dâu. Đang cười, chú rể là anh. Và sau này mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc, ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Nếu không phải là anh thì em sẽ không thể
cười suốt như bây giờ. Và em biết sao này tôi lúc anh buồn vì em lỡ lời. Tôi không phải là em đâu người thật tốn thương. Dù em cứ là ngày nào đó anh sợ em nước mắt lại rơi. Em đã từng chờ đợi ai đó bên cạnh em và hứa những câu chân thành. Anh không hề bỏ rơi luôn bên em mọi nơi nhưng lúc nào tình cũng mãi. Dù giận nhau nhưng làm lành giấc mơ vì một phút xa nhau là quá lâu. Rồi đêm qua anh mơ mình có nhau. Ngày thân thuộc trong đời trao cho nhau những lời hẹn ước. Từ vào vai anh là chẳng còn gì lo sợ. Bên nhau sao mình vẫn nhớ nhau. Em đã từng chờ đợi ai đó bên cạnh em và hứa những câu chân thành. Anh không hề bỏ rơi luôn bên em mọi nơi những lúc nào tình cũng mãi. I'm waiting for your Hành trang mình nào
chuyện tình yêu mơ cho em biết ngẩn ngơ, biết thẫn thờ để em bỗng ngu ngơ. Em đã yêu con tim nhẹ nhàng vui sướng. Tình yêu của anh đã đến cho em vẫn vui, cho em vẫn cười, cho em biết rằng oh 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 oh, oh. Em đã biết rằng chẳng còn gì đẹp hơn khi chẳng còn gì.
phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao, ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh thật nhiều ánh mắt chứng giám. Ngày vui thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách.
Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống và em đến như nắng lung linh. Em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Suốt qua
đường vừa qua đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá. Anh hiểu rằng anh rất may mắn khi được em ở bên cạnh. Muốn thấy nụ cười nở trên môi, hạnh phúc chỉ thế thôi là em. Chúng ta thường phải nói chia tay mà, và cớ sao em vẫn luôn là người thứ tha. Anh cảm ơn trời đã trao anh người con gái tuyệt vời. Chỉ muốn bên hôm nay là một đàn trai đến đây trước đây cũng là kính viếng cho cô dâu tóc lắc và một đôi bông. À, cặp nhẫn cưới hôm nay tôi cũng tình cái lễ, bây giờ ở đây xin chào tất cả mọi người. Vì em từng biết lắng nghe, biết chịu đựng, biết sẻ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Cảm ơn em đã vì anh suốt quãng đường vừa qua. Kính thưa thân tộc hai họ, tôi cũng chủ hôn họ nhà trai, cũng xin tiếp lời ông đại diện họ nhà gái là bên nhà trai chúng tôi đem đến là lễ vật gồm có 6 mâm quả, xin kính trình ạ. Thì tiếp theo đây thì cũng như qua lời giới thiệu vừa rồi là bên nhà trai cho cô dâu là một chiếc lắc, xin kính trình. Và đây là một cặp nhẫn cưới, xin kính trình. 2 triệu, 2 triệu mất rồi. Và tiếp theo đó là phụ tùng cái tiệc nước hôm nay là 2 triệu, xin kính trình. Thì mời ông đại diện. Thì hôm nay họ đàn trai đến đây thì đây cũng là kính trình. Đây tôi cũng xin là nói là lại một lần thứ hai nữa. Ở đây cũng có cho cô dâu là một tá lắc 4 chỉ và một vòng nhẫn cưới, và đồng thời với 2 triệu tiền nước nôi như buổi hôm nay tôi xin trình ở đây là hai họ. Cô sao đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mộng tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không. Xin thưa với thân tộc hai họ, thì qua cái phần trình phẩm vật lễ vật rồi cho nữ trang cho cô dâu,
giờ kính xin hai họ cho phép hai cháu nó làm lễ ông bà. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao. Bây giờ xin kính trình, tôi cũng xin có phép để cũng hai tộc hai họ hai bên đây. Nay cũng anh chị nó cũng có, em nó có chồng. Bây giờ anh chị nó có cho một món quà để kỷ niệm. Rồi bây giờ mời mấy anh mấy chị nó nè, mẹ nó nè, lên đây cho đồ. Nhắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống con, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật anh hai chị hai tặng cho hai em một chiếc lắc để làm kỷ niệm, chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng có lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm, trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống kết bông mười giờ, bên chúng dễ lên trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Kính thưa thân tộc hai họ, là hôm nay đến để trước là trình xin phép rước dâu và thỉnh họ nhà gái qua bên họ nhà trai chúng tôi dùng một tiệc rượu để chúc mừng cho hai cháu. Xin kính thỉnh ạ. Thông báo để kính trình cho là hai họ. Hôm nay là họ đàn trai cũng đến đây. Trước đây là cũng là
giúp cô dâu. Sau nữa tỉnh thần nó đến già trai uống một chung trà với rượu. Giờ hôm nay tôi cũng xin đại diện cho nhà gái. Giờ đây cũng có sự chuẩn bị để sắp xếp không? Để cho xong hoàn chỉnh mình để một thử hợp tiền con bạn. Rộn ràng trong đàn kiều rước dâu về dinh. Ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non thơ. Kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa. Tóc cô dâu thả xuống các bông mười giờ. Bên chú rể linh trần che lỏng vàng lá chuối. Xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao. Đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau. Tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa. Tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ. Bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối. Xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao. Đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau. Tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau. Tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Làng bên ơi vui ghê rước dâu miệt vườn vì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mơ vội vàng lăng xăng chú quay phim màu của cô làm nghiêng cô thì cười duyên cõi sông ghê có ban nhà ca rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa đôi quyến xứng đôi vừa lứa nét son môi cười mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen mấy thớ được xem chiếc áo thời trang ken áo cưới ngày xưa em ơi em có chi mà buồn so khi ra viên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng cổ ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua trước tha vào nhà làng bên ơi vui ghê rước dâu miệt vườn kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới vội vàng lăng xăng chú quay phim màu của cô làm nghiêm của cô thì cười duyên coi sông ghê có ban nhà ca rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa đôi quyến
xứng đôi vừa lứa nét tròn môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắp ngời khen. Mày khó được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so khi ra duyên tới phiên cái tuổi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Thì kìa em xem áo xanh đỏ vàng có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tình địch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong. Lũ bạn trai tình địch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong. Baby, chỉ cần nhìn thấy em cười chút thôi là lòng anh đã trọn nhớ nhung rồi. Baby, baby, chỉ cần em ghé qua đây một lần thôi là anh đã biết rất yêu em rồi. Baby, sao trái tim này lại loạn nhịp như vậy? Tâm trí không thể kiểm soát được khi bỗng nhìn thấy bóng dáng một ai kia làm anh say, làm anh bay. Mà giờ đâu anh ngẩn ngơ cứ như đang trên mây. Đôi mắt anh cứ thế là vào khoảng không vô định, làm vào đôi môi em mỉm cười, ánh mắt lung linh và đôi chân dài miên man cùng với làn da tự như ngọc trinh. Nhưng sự thật là em còn xinh hơn cả những mình tinh. Giờ mong nhớ phút ấy khiến con tim anh càng thêm văn vương từng ngày. Chờ đợi em từng ngày, lòng đừng thêm bối rối đắm đuối. Chẳng biết em nghĩ gì đây đều như này. Một lần thôi anh chỉ muốn nói. Đến nơi đây mà nhìn em từ xa anh ngỡ mình đang trong hot summer day. Anh ngắm trên Instagram cho thấy hình em double tap. Yêu em qua đôi lời rap chẳng dám miên man để làm quen. Anh nhớ ánh mắt, anh nhớ cả bờ môi và anh thích cách em ăn nhất. Yêu em chỉ vậy thôi. Anh nào đâu phải là siêu nhân nhưng sẽ có mặt lúc em cần. Cause you know my love is true. Vì khi yêu thì sẽ chẳng nói bận. Nhớ phút ấy khiến con tim anh càng thêm văn vương từng ngày. Chờ đợi em từng ngày. Càng thêm bối rối đắm đuối. Chẳng em nghĩ gì đây đều như lúc này. Một lần thôi anh chỉ muốn Yeah.
muốn thức dậy mỗi sớm yên bình, vẫn là em trong vòng tay. Anh muốn những ngày nắng gió vơi đầy, vẫn thấy em tươi cười như vậy. Vì yêu thương vẫn thế, rất nhiều say mê, làm mơ làm mong là thao thức đêm về. Vì tim anh đã lỡ trôi về, tim em đã yêu người thương người trao người buồn vui. Ừ thì có những lúc mong mong giận hờn nhau đôi ba câu, để rồi nhận ra cần nhau đến đâu. Ừ thì có những phút yêu đôi chỉ cần đôi tay buông lơi là tìm được như chúng ta không còn nhau rồi. Ừ thì ta sinh ra hôm nay là dành cho riêng nhau thôi, có chạy điều nào cũng không thoát đâu. Ừ thì anh muốn nói anh sẽ mãi bên đây, và anh đã yêu em không còn đường lui. Yêu em trong vòng tay. Anh muốn những ngày nắng gió vơi đầy, vẫn thấy em tươi cười như vậy. Vì yêu thương vẫn thế, rất nhiều say mê, làm mơ làm mong là thao thức đêm về. Vì tim anh đã lỡ trôi về, yêu người thương người trao người buồn vui. Ừ thì có những lúc mong mong giận hờn nhau đôi ba câu, để rồi nhận ra cần nhau đến đâu. Ừ thì có những phút yêu đôi chỉ cần đôi tay buông lơi là tìm được như chúng ta không còn nhau rồi. Ừ thì ta sinh ra hôm nay là dành cho riêng nhau thôi, có chạy điều nào cũng không thoát đâu. Ừ thì anh muốn nói anh sẽ mãi bên người, và anh đã yêu em không còn đường lui. Ừ thì có những lúc ấm ức giận hờn nhau đôi ba câu, để rồi nhận ra cần nhau đến đâu. Ừ thì có những phút yêu đôi chỉ cần đôi tay buông lơi là tìm tự như chúng ta không còn nhau rồi. Ừ thì có những lúc ấm ức giận hờn nhau đôi ba câu, để rồi tôi là chủ gia đình ở bên nhà trai, xin kính thưa với hai họ là đã rước cô dâu và thỉnh họ nhà gái về bên họ nhà trai, xin kính trình. Và tiếp theo đây tôi cũng xin phép hai họ cho hai cháu nó làm lễ ông bà, xin kính trình. Rồi tôi cũng xin kính trình tiếp thân tộc hai họ, là cho phép hai cháu nó là làm lễ ông bà còn hiện tại, kính xin phép ạ. Tươi cười với em rồi cùng phi thật nhanh đến cuối đường. Rồi, xin cảm ơn thân tộc hai họ. Và qua đây tôi cũng xin thưa với thân tộc hai họ
cho phép hai cháu nó rót rượu mời ông bà cô bác cha mẹ để cho cháu nó tạ ơn. Xin kính trình giờ thì chúng ta hồng hồng với hoa mỉm cười xuất xa ngàn lời chúc mừng một người rất yêu một người rất thương cùng một con đường vẫn yêu dài khờ dẫu cho cuộc đời ngàn trùng sóng gió. Giờ thì chúng ta được cùng papa và cùng mama thành người một nhà một lòng biết ơn cuộc đời đã cho mình một gia đình hứa đi hai người chỉ yêu mình anh thôi từ nay đến hết cuộc đời và từ hôm nay đôi ta là của nhau mãi là của nhau. Anh có đau thương hay là không được may mắn thế nào em luôn là người đằng sau. Vậy là từ giờ có chồng rồi nha. Em muốn nhìn mẹ rồi nhìn ánh mắt cha, bàn tay khẽ khẽ cầm vạt áo, sáng tựa ngàn sao trên trời xanh cao cao. Giờ thì chúng ta hồng hồng vẫy hoa mỉm cười xuất xa ngàn lời chúc mừng. Một người rất yêu một người rất thương cùng một con đường vẫn yêu dài khờ dẫu cho cuộc đời ngàn trùng sóng gió. Giờ thì chúng ta được cùng papa và cùng mama thành người một nhà một lòng biết ơn cuộc đời đã cho mình một gia đình hứa đi hai người chỉ yêu mình anh thôi từ nay đến hết cuộc đời. Cứ ngờ rằng không thể tìm được một ai giống anh thế mà mình đã tái sinh kiếp này chỉ là để ta gặp lại nhau viết tiếp câu chuyện tình yêu thiên thu. Giờ thì chúng ta à, bây giờ xin kính thưa thân tộc hai họ thì qua cái phần nghi lễ thì họ tộc nhà trai đã thực hiện xong thì bây giờ xin kính mời hai bên thân tộc hai họ còn ai có ý kiến gì không xin góp ý. Thì tôi cũng xin nói tiếp là bây giờ qua cái phần nghi thức đã gần xong nếu hai bên không còn ai ý kiến tôi cũng xin là tuyên bố kết thúc buổi lễ. Mời ông bà cô bác chị em bên nhà trai là bên nội đó có ai cho món quà gì không thì cho rồi xin kính mời. Dạ. Ông mời xin cảm ơn ông mời. Cô ba cô Út. Đây là cô Út. Rồi anh xin cảm ơn cô Út. Rồi mời cô ba với cô Út ngồi uống nước. Ông Dượng Tư. Ngày ta sánh đôi hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi. Rồi cảm ơn Dương Tư. Trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Rồi, đây là đứa em con của bà cô thứ năm. Rồi, xin cảm ơn cháu. Khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh. Con đây là con của ông chú giai em. Giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thì hứa với nhau một câu sẽ đi trọn.
qua cái phần tặng quà cho hai cháu đã xong. Vậy thì không còn ai ý kiến, tôi xin kết thúc cái nghi thức của buổi lễ hôm nay. Xin kết thúc. Đầu năm hoa lá xôn xao nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tấm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai từ đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, đúng rồi, em cầm không tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không, gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Một ngày tình cờ em bước đến, nụ cười ngọt ngào bao thương mến. Mở khóa trái tim của anh lạnh giá bao ngày. Mỗi tối anh nằm mơ em có hay. Loay hoay bao lâu chẳng thấy lối xa, lạc giữa năm tháng ôm cô đơn. Ngoài kia mưa giông bão tố rất cần đôi tay, một lần được biết đâu là yêu. Sương hay khói mù phương không lối, nắm chắc tay dù bước nhau qua vùng tối. Đôi chân ta tìm về nơi ngập tràn ánh dương, lại thấy mình sâu trong mắt nhớ. Bao ngày mơ
Lần đầu tiên Minh Kha xin thay lời cho anh em ban nhạc Minh Kha cũng như tất cả anh chị em phục vụ dịch vụ Phương Lan xin gửi đến quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào thân ái, thân thương và đồng nhiên. Có câu nói rằng son sắt một lòng tình trung thủy gắn bó keo sơn nhẹ vời trong. Yêu và được yêu là niềm hạnh phúc rất lớn trong cuộc sống của mọi người chúng ta. Tình yêu là món quà quý giá mà cuộc sống có ban tặng cho chúng ta. Tình yêu làm cho hai con người xích lại gần nhau và hai trái tim hòa cùng một nhịp đập yêu thương. Nên có câu yêu nhau chẳng quản xa gần, cầu không tới gần cũng lần mà xa. Yêu nhau chẳng quản gian nan, mấy sông cũng lội mấy ngàn cùng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, nắng mưa cũng quyết, phong ba cũng liều. Và qua thời gian dài tìm hiểu, đôi Quy Hương, Văn Trực và Hồng Nhung đã cảm thấy rằng mình sống không thể thiếu nhau. Đôi ta như áo với Quy, như kim với chị, cô đi cho rồi. Chính tình yêu thật sự của cô dâu và chú rể đã được sự chấp thuận của hai bên gia đình, xã hội và chính quyền địa phương. Nên hai bên gia đình đã chọn ra ngày lành tháng tốt là ngày hôm nay để tổ chức lễ cưới cho đôi Quy Hương chính thức nên nghĩa vợ chồng. Và sự có mặt trong đủ của thầy quý vị thầy quý nơi hôn trường là những lời chúc cho cô dâu và chú rể trong năm tình viên mãn bắt đầu nhiều phu thê. Và không để quý vị chờ lâu, xin tập thể hồi hôn chúng ta lắng động trong giây phút và dành một tràng pháo tay thật lớn để buổi lễ ra mắt cho đôi Quy Hương Văn Trường Trường Phạm Dung đường bếp bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị, tình yêu của đôi Quy Hương bao nhiêu năm đợi tháng chờ, ngày vui, hạnh phúc, bây giờ là đây. Xin tổng thể hội hôn chúng ta lắng động tiền trong dịp phút và cùng hướng mắt về trộn hoa để cùng chào đón hoa, hai bông hoa tươi xinh nhất, hai bông hoa đẹp nhất ngày hôm nay. Chú rể Trần Văn Trực và cô dâu Đỗ Thị Hồng Nhung quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn trong công nhiên để chào đón đôi Quy Hương. Sinh thành và ngày hôm nay tình yêu đã chính thức chín mùi khi nhìn thấy con của mình đến ngày thành gia lập thất. Và quý vị, những gì mình chào muốn nói là sự hiện diện của tứ thân phụ mẫu của đôi Quy Hương nơi sân khấu này. Và ngay giờ đây cũng xin toàn thể hội hôn chúng ta lắng động trong 10 phút và cùng cho một tràng pháo tay thật lớn để chào đón hai bên gia đình. Bước đầu tiên về phía họ nhà trai, xin trân trọng kính mời ông bà Trần Văn Hai và Nguyễn Thị Thoại là thân sinh và thân mẫu của chú rể Văn Trần. Trân trọng kính mời ông bà tiến về sân khấu. Và xin trân trọng kính mời đại diện của họ nhà trai, trân trọng kính mời chú Hiền cũng đồng tiến về sân khấu. Xin mời cho một tràng pháo tay thật lớn nơi đây chào đón. Về phía họ nhà gái,
xin trân trọng kính mời ông bà Đỗ Văn Xét và Nguyễn Thị Ba là thân sinh và thân mẫu của cô dâu Hồng Nhung. Trân trọng kính mời ông bà tiến về sân khấu. Xin trân trọng kính mời đại diện họ nhà gái. Trân trọng kính mời anh hai cũng đồng tiến về sân khấu. Xin tổ thề và hương chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng hai họ. Nhưng mình cúi đầu chào quý vị, lời chào trân trọng nhất. Vâng, thưa quý vị, ngày vui hôm nay, cảm ơn tổ thề quý vị, các quý đã không quản ngại đường xá xa xôi, bước chút thời gian vàng ngọc của mình để về đây chung vui cùng hai bên gia đình và ngày vui hôm nay để chúc mừng tình yêu của đồng viên hương và cũng như cảm ơn toàn thể quý vị khách quý. Sau đây trân trọng kính mời hai bên gia đình cũng có ra lời phát biểu tâm tư tình cảm của mình trong ngày vui. Lời đầu tiên cho tôi xin phép gửi lời trân trọng nhất đối với quý vị đã có mặt trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Kính thưa quý cô, quý ông, quý bà, kính thưa tất cả bà con cô bác, anh chị em và các bạn. Qua một thời gian tìm hiểu, đôi bạn trẻ đã tiến tới hôn nhân, được sự thống nhất của hai gia đình và cho phép của chính quyền địa phương. Ngày hôm nay, gia đình chúng tôi tổ chức lễ tân hôn cho hai cháu. Sự có mặt của quý vị trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay là một niềm hạnh phúc lớn lao cho gia đình chúng tôi. Chúng tôi không biết nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn sự có mặt của quý vị trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Xin phép cho tôi được thay mặt gia đình xin cảm ơn tất cả mọi người trong hôn trường ngày hôm nay. Chúc mọi người luôn luôn có một sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin cảm ơn. Nhà trai đã tỏ lời mừng, nhà gái cũng tỏ lời cầu đáp tư. Và sau đây trân trọng kính mời đại diện của họ nhà gái trân trọng kính mời. Hôm nay trước hết xin chúc bên họ nhà trai, họ nhà gái, tất cả các cụ ông bà chú bác cô dì được một ngày vui và nhiều hạnh phúc. Hôm nay thì em gái của mình đã đi lấy chồng thì mình không biết nói gì hơn. Xin trước hết là xin chúc cho em gái của mình trăm năm hạnh phúc và xin chúc tất cả quý vị bà con điều dồi dào sức khỏe và ngon miệng trong cuộc buổi tiệc hôm nay. Xin hết. Vâng, kính thưa quý vị, xin cảm ơn những lời phát biểu chân thành của đại diện hai họ và kính thưa quý vị ngày vui hôm nay. Cảm ơn toàn thể quý vị khách quý đã không quản ngại đường xa xa xôi với chút thời gian ban đầu để về đây chung vui cùng với gia đình và cũng như góp những lời chúc tốt đẹp nhất cho cô dâu và chú rể, và cũng có dịp thì chúng ta ngồi lại bên nhau thắt chặt sợi dây liên đới tình người và cũng như chúc cho nhau những gì tốt đẹp nhất. Xin toàn thể hồi hôm chúng ta lắng đồng trong những phút và dành một tràng pháo tay thật lớn chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc. Chúc thật tân cao với gia đình sẽ mãi mãi bền lâu. Xin đồng chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị, dù hồng kết nghĩa vô thê, tình cao nồng thắm đi về với nhau. Xin mời cô dâu và chú rể tiến về bên tháp ly làm lễ khai đủ tân hôn. Khi yêu ai rồi, chẳng cần biết bên ngoài nắng to hay là mưa sao, chỉ cần biết phải chạy rất nhanh để được tới nơi có người mình thương. Khi yêu ai rồi, chẳng cần biết mai này có vui hay là không, chỉ cần bàn tay bên bàn tay, bờ vai không thôi. Tình yêu là những đứa trẻ sống chơi, chỉ cần tìm thấy nhau sẽ gần nhau thôi, và cùng chơi với nhau chẳng hề lo âu ngày mai sau thế nào. Và ta là những đứa trẻ sống chơi,
rồi tự tin thấy nhau nên gần nhau thôi. Từ nay ta có nhau chẳng hề lo âu, chẳng xa cách đâu. Khi yêu ai rồi, chẳng cần biết bên ngoài nắng to hay là mưa sao, chỉ cần biết phải chạy rất nhanh để được tới nơi có người mình thương. Khi yêu ai rồi, chẳng cần biết mai này có vui hay là không, chỉ cần bàn tay bên bàn tay, bên bờ vai không thôi. Tình yêu là những đứa trẻ sung chơi, chỉ cần tìm thấy nhau sẽ gần nhau thôi, và cùng chơi với nhau chẳng hề lo âu ngày mai sau thế nào. Và ta là những đứa trẻ sống chơi, rồi tự tin thấy nhau nên gần nhau thôi. Từ nay ta có nhau chẳng hề lo âu, chẳng xa cách đâu. Tình yêu là những đứa trẻ sống chơi, chỉ cần chơi với nhau chẳng hề lo âu ngày mai sau thế nào. Và ta là những đứa trẻ sống chơi, rồi tự tin thấy nhau nên gần nhau thôi. Từ nay ta có nhau chẳng hề lo âu, chẳng xa cách đâu. Từ nay ta có nhau chẳng hề lo âu, chẳng xa cách đâu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan.
cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái ta vô càng ly, chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Nhiều mà thấy cho bằng ăn, em luôn yêu em thế.